gì? Cánh cam ta đọc là ladybug. Ladybug các bạn nào? L-A-D-I-B-U-G. Ta đọc là ladybug, cánh cam. Và từ số 5 này thì các con sẽ vẽ được cái gì nữa nào? Các bạn chú ý nhé. Từ số 5 này nào thì rất đơn giản thôi. Là cái số 5 này. Đúng rồi. Đấy, số 5 đúng không? Từ cái đầu tròn này các con quanh tròn này được nào này. Tròn này đối rồi. Đúng rồi, quanh này. Cái đố con tưởng tượng là con gì đấy? Chứ là con ngoạch cho cái. Đấy. Rồi, và ta lật cái tờ giấy này ra. Lật tờ giấy này nhá. Đấy, thấy chưa? Tờ giấy này. Con nhìn thấy chữ giáo này thì các con trực tiếp là kéo xuống này này cái. Đúng rồi. Tao phải cái chấm tròn ở đây. Ta được một cái gì? Chú ốc sên có hai cái râu, đúng không? Còn nhỉ? Rồi, và bây giờ ta chỉ tiếp tô màu. This is a parrot. There's a parrot. What's it? This is a dolphin.
This is a dolphin. Dolphin là con cá heo đấy. What's it? What's it? Đây là con gì? Đây là cái gì? This is a ladybug. What's it? This is a snail. What it is? It is a rabbit. What is it? It is a dog.